Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 41, sau khi Vương Lâm trả thù giúp Trình Hiền, đến khi trở về, anh ấy vẫn không thể nào tu luyện được khi nhớ lại lời của Tôn Chấn Vĩ. Cảm giác Lý Mộ Uyển sẽ gặp phải chuyện xấu, Vương Lâm không chậm trễ, anh ấy cũng liền đi tới nơi ở của Lý Mộ Uyển. Thấy Vương Lâm đi tới, Lý Mộ Uyển ngồi bên trong lầu các nói: "Sư phụ ngươi bế quan sắp xong, nếu có vấn đề gì thì đợi hắn xuất quan hãy nói." Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Ta cần đan dược, có thể trong 2 tháng để cao tu vi lên tới Nguyên Anh kỳ." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển sững người, hai mắt nhoẻn đi, nàng chạy ra nói: Ngươi là ai? Có loại đan dược này hay không?" Dứt lời, Vương Lâm liền lấy ra một cái ngọc giản và đưa cho Lý Mộ Uyển, đồng thời thanh âm vang lên nói: "Tôn Chấn Vĩ có ý đồ xấu với muội, chờ tu vi ta đạt tới Nguyên Anh kỳ, ta sẽ lấy mạng hắn. Đến lúc đó sẽ không ai dám nói gì chúng ta nữa." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển đáp: "Huynh vào đây đi." Dứt lời, cả hai cùng nhau bước vào gian phòng nhỏ. Thế nhưng khi lướt qua người Lý Mộ Uyển, bàn tay Vương Lâm bất chợt vòng tay qua eo nữ nhân kia. Thấy thế, thân thể Lý Mộ Uyển lập tức mềm nhũn ra, rồi tựa vào lồng ngực Vương Lâm. Sau một lát, hai người mới buông tay ra. Nhìn Vương Lâm, Lý Mộ Uyển nói: "Bề ngoài của huynh sao lại không giống trước kia như vậy? Mã Lương chỉ là thân thể do ta đoạt xá mà thôi. Chuyện này rất dài, ta sẽ nói sau. Có phương pháp nào làm cho ta tu vi trúc cơ trong 2 tháng đạt tới Nguyên Anh kỳ không? Trong cổ tịch có lưu lại một phương thuốc như vậy, thế nhưng trong thời gian ngắn luyện chế ra là rất khó." "Không cần, ta chỉ cần đan dược từ trúc cơ lên kết đan rồi tiến vào Nguyên Anh." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển liền gật đầu. Sau đó, nàng liền nói anh ấy đưa linh dịch cho mình. Thấy thế, Vương Lâm cũng làm theo. Cuối cùng, anh ấy liền lấy cái đan lô và ngọc giản mà mình lấy được từ túi trữ vật của Vân Phi, sau đó đưa cho Lý Mộ Uyển xem. Nhìn thấy nó, nữ nhân kia giật mình, bởi vì nàng hiểu đan lô này có phẩm chất cực cao, chiếc bùa và ngọc giản kia chính là để phong ấn đan dược quý hiếm bên trong. Thế nhưng hiện tại vẫn chưa phải là lúc mở nó. Nói đến đây, hai người bàn bạc thêm một chút. Sau đó, Vương Lâm liền để lại đệ nhị ma đầu cùng Hứa Lập Quốc ở lại bảo vệ Lý Mộ Uyển, rồi mới rời đi để tránh người khác phát hiện. Thế nhưng vừa đi ra, Vương Lâm lại bất ngờ chạm trán Tôn Chấn Vĩ. Bất chợt, tên kia nhìn Vương Lâm nói: "Ngươi là Vương Lâm sao?" "Đúng vậy." "Ngươi vừa đi tìm sư tổ của ngươi phải không? 2 tháng tới, ta coi như là sư tổ của ngươi, nếu có gì thắc mắc, ngươi hãy tới tìm ta." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu đáp: "Nếu không còn việc gì nữa, đệ tử xin cáo từ, đệ tử còn đang luyện chế một đan lô. Phi kiếm này tên là Thanh Phong, xem như là lễ vật gặp mặt của ta." Dứt lời, Tôn Chấn Vĩ liền đưa cho Vương Lâm một thanh kiếm. Thế vậy, Vương Lâm cũng liền cầm lấy, nói lời cảm ơn, sau đó anh ấy liền rời đi. Còn Tôn Chấn Vĩ nhìn Vương Lâm rời đi, hắn ta cười khẩy, có thanh kiếm này, hắn ta có thể theo dõi hành tung của Vương Lâm một cách dễ dàng. Không lâu sau, Vương Lâm đã trở về phòng của mình. Ngay sau đó, anh ấy liền lấy ra phi kiếm mà Tôn Chấn Vĩ đưa và xem thử. Cảm thấy bất ổn, Vương Lâm liền đánh lên đó cấm chế phá đi sự dò xét của Tôn Chấn Vĩ. Xong xuôi, anh ấy liền đặt phim kiếm vào một góc. Sau đó, Vương Lâm liền tiến vào không gian Thiên Nghịch Châu. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền lấy ra đan dược mà Lý Mộ Uyển đưa cho mình. Rất nhanh, Vương Lâm liền cho đan dược vào miệng và bắt đầu hấp thu đan dược. Theo quá trình cổ thần quyết vận chuyển, đan dược rất nhanh đã bị tiêu hóa. Vương Lâm cũng liền thành công đột phá trúc cơ hậu kỳ. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, lấy tiếp ra một bình đan dược, Tiêu Viêm lại tiếp tục ăn vào. Rất nhanh, phân thân cũng liền tiến hành hấp thu. Không lâu sau, trong cơ thể Vương Lâm, một viên nguyên đan rốt cuộc cũng được ngưng lại, một tầng năng lượng theo đó cũng bạo phát. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Lý Mộ Uyển vẫn đang say sưa tìm tòi các loại ghi chép trong tàng kinh các để tìm ra phương pháp mở ra đan lô. Trong thời gian đó, cái tên Tôn Chấn Vĩ kia vẫn luôn cho người theo sát nàng, thế nhưng vẫn không phát hiện ra điều gì mờ ám. Lúc này, Tôn Chấn Vĩ không chỉ quan sát Lý Mộ Uyển mà ngay cả Vương Lâm, hắn ta cũng âm thầm quan sát, thế nhưng vẫn không có chuyện gì xảy ra. Còn Vương Lâm, thời gian qua đi, anh ấy vẫn ngồi tại chỗ và tiếp tục hấp thu thêm đan dược. Không bao lâu sau, viên nguyên đan thứ 2 đã xuất hiện. Đến đây, Vương Lâm đã đột phá tới kết đan trung kỳ. Thế nhưng anh ấy vẫn chưa dừng lại, tiếp tục cắn nuốt đan dược. Vương Lâm rốt cuộc từ kết đan trung kỳ đã đột phá đến kết đan hậu kỳ. Viên nguyên đan thứ 3 cũng đã lặng yên trong nội thể. Đến đây, Vương Lâm bất chợt mở hai mắt, anh ấy cảm nhận được dường như Hứa Lập Quốc đang kêu gọi mình. Ngay lập tức, anh ấy liền trở ra bên ngoài, thì chợt phát hiện Chu Lâm đang chờ mình ở ngoài cửa. Nói vài lời, Chu Lâm cũng liền dẫn Vương Lâm tới một gian mật thất. Sau đó, hai người nhanh chóng đi vào bên trong. Tiếp theo, diễn biến của tập 42 sẽ còn rất hấp dẫn. Liệu rằng sẽ có gì mới các bạn nhỉ? Vậy hãy theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!